Chào mừng các bạn đến với kênh của Sang. Hôm nay chúng ta sẽ khám phá những hiện tượng thiên nhiên kỳ lạ và hiếm gặp nhất trên thế giới. Có những khoảnh khắc mà thiên nhiên khiến cả nhân loại phải kinh ngạc bởi vẻ đẹp huyền bí và những bí ẩn chưa từng được giải mã. Bạn đã bao giờ nghe về cầu vong lửa rực rỡ, sét hòn bí ẩn hay một trận mưa cá kỳ lạ? Đó chỉ là một vài ví dụ trong số rất nhiều điều phi thường mà thiên nhiên tạo ra. Hãy cùng mình thư giãn và mở rộng tầm mắt để đón nhận những câu chuyện tuyệt vời về các hiện tượng thiên nhiên hiếm gặp này. Bạn đã từng chứng kiến hiện tượng nào chưa? Hãy cùng Sang khám phá nhé! Cầu vòng lửa, chỉ nghe tên thôi đã khiến chúng ta liên tưởng đến một hiện tượng rực rỡ, huyền ảo và đầy bí ẩn trên bầu trời. Đây là một trong những hiện tượng thiên nhiên hiếm hoi khiến bất cứ ai chứng kiến cũng phải trầm trồ kinh ngạc, như thể đang lạc vào một thế giới cổ tích giữa đồi thực. Thực tế, cầu vòng lửa không phải là cầu vòng thông thường mà chúng ta vẫn thường thấy sau mưa. Nó là một hiện tượng quang học cực kỳ hiếm gặp, mang tên khoa học là Circumhorizontal Arc, hay còn gọi là cầu vòng ngang. Hiện tượng này chỉ xảy ra khi ánh sáng mặt trời chiếu xuyên qua các tinh thể băng nhỏ bé, lơ lửng trong các đám mây ti tàng cao, thường ở độ cao trên 6.000 mét so với mặt đất. Những tinh thể băng này có hình lục giác, giống như những viên pha lê nhỏ xíu, đóng vai trò như những lăng kính tự nhiên khổng lồ trên bầu trời. Điều đặc biệt là các dải màu sắc của cầu vòng lửa không xếp theo hình vòng cũng như cầu vòng thông thường, mà trải dài ngang trời, tạo thành một dải sáng rực rỡ như một ngọn lửa cháy ngang qua các tầng mây. Để hiện tượng này xuất hiện, mặt trời phải ở vị trí rất cao trên bầu trời, thường là trên 58 độ so với đường chân trời. Điều kiện này khiến cầu vòng lửa trở nên cực kỳ hiếm gặp, bởi không phải lúc nào thời tiết và vị trí mặt trời cũng đáp ứng đủ. Chính vì vậy, chỉ một số vùng trên thế giới như Bắc Mỹ, Bắc Âu hoặc những nơi có vị độ cao mới có cơ hội chiêm ngưỡng hiện tượng kỳ diệu này. Ở các khu vực nhiệt đới, cầu vòng lửa gần như không bao giờ xuất hiện. Nếu bạn từng tận mắt nhìn thấy cầu vòng lửa, bạn thực sự là một trong số ít người may mắn trên thế giới. Nhiều người cả đời chỉ nghe kể hoặc nhìn qua anh mà chưa từng được chứng kiến ngoài đời thực. Trong suốt một năm, hiện tượng này chỉ xuất hiện vài lần và mỗi lần chỉ kéo dài chưa đầy 30 phút. Đôi khi chỉ trong chớp mắt cầu vòng lửa đã tan biến, để lại sự tiếc nuối cho những ai chưa kịp ngắm nhìn. Để có thể xuất hiện, bầu trời phải thật trong xanh, các tinh thể băng phải đủ lớn và ánh sáng mặt trời phải đủ mạnh. Chỉ khi tất cả các yếu tố này hội tụ, chúng ta mới có cơ hội chiêm ngưỡng cầu vòng lửa rực rỡ trên bầu trời. Nhiều người lần đầu nhìn thấy đã không khỏi kinh ngạc, thậm chí nghĩ rằng đó là điểm báo, một hiện tượng siêu nhiên hoặc dấu hiệu của điều gì đó thần bí sắp xảy ra. Ở nhiều nền văn hóa trên thế giới, cầu vòng lửa còn được coi như một thông điệp từ các vị thần, là biểu tượng của sự may mắn, bình an hoặc sự chuyển giao giữa các thế giới. Theo lý giải khoa học, khi ánh sáng mặt trời đi qua các tinh thể băng sáu cành, nó bị tán sắc thành dải màu lung linh, tạo cảm giác như một ngọn lửa nhiều màu sắc đang cháy trên bầu trời. Hiện tượng này là minh chứng cho sự kỳ diệu của vật lý tự nhiên. Vẻ đẹp của cầu vòng lửa khiến bất cứ ai chứng kiến đều choáng ngợp, cảm thấy nhỏ bé trước sự sáng tạo vô tận của thiên nhiên. Đó là khoảnh khắc mà con người và vũ trụ như hòa làm một. Nếu bạn là người yêu thích nhiếp ảnh thiên nhiên, săn tìm khoảnh khắc cầu vòng lửa chắc chắn là trải nghiệm khó quên. Những bức ảnh ghi lại hiện tượng này luôn khiến người xem phải trầm trồ thán phục. Không chỉ đẹp, cầu vòng lửa còn là minh chứng cho sức sáng tạo vô hạn của thiên nhiên, nhắc nhở chúng ta về sự mong manh và quý giá của những khoảnh khắc kỳ diệu trong cuộc sống. Tuy nhiên, một số nhà khoa học cảnh báo rằng nếu cầu vòng lửa xuất hiện quá thường xuyên, đó có thể là dấu hiệu của biến đổi khí hậu, khi nhiệt độ và điều kiện khí quyển thay đổi bất thường. Bạn đã từng nhìn thấy cầu vòng lửa chưa? Hãy chia sẻ cảm xúc và trải nghiệm của bạn dưới phần bình luận nhé. Biết đâu, chính bạn sẽ truyền cảm hứng cho những người khác cùng ngước nhìn lên bầu trời và chờ đợi khoảnh khắc kỳ diệu này xuất hiện. Nếu bạn nghĩ sét chỉ là những tia sáng lóe lên rồi biến mất, thì bạn sẽ bất ngờ khi biết rằng trong tự nhiên còn tồn tại một hiện tượng kỳ lạ và hiếm gặp hơn rất nhiều, đó chính là sét hòn. Sét hòn sẽ khiến bạn thay đổi hoàn toàn quan điểm về sét, bởi nó không chỉ đơn thuần là một tia chớp, mà là một quả cầu phát sáng bí ẩn xuất hiện giữa cơn giông bão. Sét hòn, hay còn gọi là ball lightning, là hiện tượng cực kỳ hiếm gặp. Những quả cầu phát sáng lơ lửng, có thể di chuyển chậm rãi giữa không trung, đôi khi bất ngờ biến mất hoặc phát nổ dữ dội, khiến người chứng kiến không khỏi kinh ngạc. Sét hòn thường xuất hiện trong các cơn giông lớn, khi có sự chênh lệch điện tích mạnh giữa mây và mặt đất, tạo điều kiện cho hiện tượng này hình thành. Các quả cầu sét này có thể tồn tại từ vài giây đến thậm chí vài phút, đủ lâu để người ta quan sát và ghi nhận lại những chuyển động kỳ lạ của chúng. Chúng có thể di chuyển theo nhiều hướng khác nhau, đôi khi đổi hướng bất ngờ, khiến các nhà khoa học càng thêm bối rối về cơ chế hoạt động của sét hòn. Thậm chí có những trường hợp sét hòn xuyên qua cửa sổ hoặc bay vào nhà, khiến nhiều người hoang mang và sợ hãi. Ở Nga từng ghi nhận trường hợp sét hòn bay vào phòng khách, đi vòng quanh rồi biến mất, chỉ để lại mùi khét khó chịu và cảm giác rùng mình cho những ai chứng kiến.
Nhiều người dân châu Âu xưa tin rằng xét hòn là điểm báo xui xẻo, là dấu hiệu của những điều không may sắp xảy ra trong làng hoặc gia đình. Một số khác lại cho rằng đó là linh hồn người đã khuất trở về, hoặc là sự xuất hiện của các thế lực siêu nhiên trong đêm giông bão. Dù đã có hàng trăm năm ghi nhận, khoa học hiện đại vẫn chưa thể giải thích hoàn toàn bản chất của sét hòn, khiến nó trở thành một trong những bí ẩn lớn nhất của tự nhiên. Một số giả thuyết cho rằng sét hòn là plasma duy trì bằng từ trường mạnh, giúp quả cầu phát sáng và tồn tại lâu hơn so với tia sét thông thường. Số khác lại cho rằng đó là các phân tử khí phát sáng do phản ứng hóa học đặc biệt xảy ra trong điều kiện cực đoan của cơn giông. Nhiều nhà khoa học trên thế giới đã cố gắng tái tạo hiện tượng này trong phòng thí nghiệm, sử dụng các thiết bị điện cao áp và môi trường đặc biệt, nhưng thành công vẫn rất hạn chế và chưa thể tạo ra sét hòn giống như trong tự nhiên. Nếu chẳng may gặp phải sét hòn, bạn cần giữ bình tĩnh, không nên hoảng loạn hay chạy lại gần để quan sát kỹ hơn, và tuyệt đối không chạm vào nó, bởi sét hòn có thể phát nổ bất ngờ, gây nguy hiểm cho cả người và vật xung quanh. Dù trông rất đẹp mắt và cuốn hút, sét hòn thực sự là một mối nguy hiểm tiềm tàng, có thể gây bỏng, cháy nổ hoặc thậm chí tử vong nếu tiếp xúc gần. Một số nhân chứng cho biết họ từng nghe thấy tiếng rít nhẹ, mùi ozone nồng nặc trong không khí và cảm giác như có một luồng điện vô hình bao quanh khi sét hòn xuất hiện gần mình. Ngoài ra, nhiều người còn cảm nhận được điện tích mạnh trong không khí, tóc dựng đứng và da nổi gai ốc, những dấu hiệu cho thấy sét hòn đang ở rất gần. Trong lịch sử, nhiều truyền thuyết kể rằng sét hòn là hiện thân của thần sầm, mang theo quyền năng, sự trừng phạt hoặc thông điệp từ các vị thần tối cao. Dù chỉ là truyền thuyết, nhưng những câu chuyện này cho thấy sức hút không thể cưỡng lại của hiện tượng sét hòn đối với trí tưởng tượng của con người qua nhiều thế hệ. Bạn có tin vào những câu chuyện kỳ bí này không? Hay bạn nghĩ sét hòn chỉ là một hiện tượng vật lý chưa được giải thích hết? Nếu bạn từng chứng kiến sét hòn hoặc nghe kể về nó, hãy chia sẻ câu chuyện của mình nhé. Biết đâu, chính bạn sẽ góp phần giải mã bí ẩn này cho nhân loại. Nếu ai đó kể với bạn về một trận mưa cá, chắc hẳn bạn sẽ nghĩ đó chỉ là chuyện hư cấu. Thế nhưng, mưa cá thực sự đã xảy ra tại một số nơi trên thế giới, nổi tiếng nhất là ở thành phố Lloro, Honduras. Mỗi năm, vào khoảng tháng 5 đến tháng 7, người dân địa phương lại háo hức cho đội cơn mưa cá kỳ lạ này. Sau những cơn giông lớn, những con cá nhỏ bất ngờ xuất hiện la liệt trên đường phố, vườn tước và sân nhà. Người dân thường nhấc chúng về chế biến thành bữa ăn truyền thống, coi đó là món quà trồi ban. Các nhà khoa học cho rằng những cơn gió lốc xoáy mạnh đã hút cá lên khỏi sông hồ, mang chúng theo mây giông rồi thả xuống đất khi mưa trút xuống. Tuy nhiên, chưa ai ghi nhận tận mắt quá trình cá bị hút lên trời, khiến hiện tượng này càng thêm bí ẩn. Có truyền thuyết kể rằng mưa cá là phép mầu nhiệm của một vị linh mục từng cầu nguyện cho người dân có thức ăn trong những năm hạn hán. Mưa cá không chỉ xuất hiện ở Honduras mà còn từng được ghi nhận ở Sri Lanka, Ấn Độ và một số vùng ven biển châu Úc. Một số người hoài nghi cho rằng cá đã có sẵn trong các vùng nước, chỉ bị phát hiện sau mưa lớn, nhưng nhiều nhân chứng khẳng định cá hoàn toàn không có trước đó. Hiện tượng này đã trở thành một phần văn hóa của thành phố Lloro, với lễ hội Lluvia de Peces thu hút đông đảo du khách. Dù lời giải thích nào được đưa ra, mưa cá vẫn là minh chứng cho những điều kỳ diệu mà thiên nhiên có thể tạo ra. Đó là lời nhắc nhở rằng, trên thế giới này, mọi điều đều có thể xảy ra. Bạn có tin rằng một ngày nào đó, mình sẽ nhìn thấy mưa cá ngay trước mắt không? Sóng thần băng là một trong những hiện tượng thiên nhiên hiếm gặp và mang vẻ đẹp lạnh lẽo đến rợn người. Không giống sóng thần truyền thống, sóng thần băng là những khối băng lớn tràn lên bờ biển hoặc bờ hồ, tạo thành những bức tường băng cao ngất. Hiện tượng này thường xảy ra ở các khu vực có khí hậu lạnh giá như Canada, Nga hoặc các bang phía Bắc nước Mỹ. Khi thời tiết chuyển mùa, nhiệt độ tăng đột ngột khiến băng trên mặt hồ, mặt biển tan và di chuyển theo gió hoặc dòng nước, tạo thành những con sóng băng khổng lồ. Nếu từng xem video sóng thần băng tràn vào các ngôi nhà ven hồ ở Minnesota, bạn sẽ hiểu được sức mạnh và sự tàn phá của hiện tượng này. Băng lớn có thể phá vỡ cửa kính, làm sập hàng rào, thậm chí đầy đổ cả những căn nhà nhỏ ven bờ. Nguyên nhân là sự kết hợp giữa nhiệt độ, gió mạnh và dòng nước di chuyển nhanh. Khi một lượng lớn băng tan đồng loạt, chúng trôi giật và bị gió đẩy vào bờ với lực rất mạnh, tạo thành những con sóng băng di động cực kỳ ấn tượng. Đây là hiện tượng rất khó dự đoán và hầu như không thể ngăn chặn. Mặc dù gây thiệt hại nặng nề, nhưng sóng thần băng lại mang đến những cảnh tượng thiên nhiên hùng vĩ. Có những năm, sóng thần băng lên tới hàng mét, bao phủ toàn bộ bãi cỏ, nhà cửa và đường phố ven hồ chỉ trong vài giờ. Tuy nhiên, không phải năm nào cũng có sóng thần băng và không phải nơi đâu cũng được thưởng thức hiện tượng này. Bạn có nghĩ mình đủ dũng cảm để đứng giữa cơn sóng thần băng và cảm nhận sức mạnh của thiên nhiên không? Bạn đã bao giờ ngược lên trời và nhìn thấy những đám mây có hình dáng kỳ lạ như những chiếc đĩa bay khổng lồ? Những đám mây này không chỉ khiến chúng ta tò mò mà còn gợi lên cảm giác như đang sống trong một bộ phim khoa học viễn tưởng. Đôi khi, chúng xuất hiện bất ngờ lơ lửng trên bầu trời xanh khiến nhiều người không khỏi ngạc nhiên và thích thú.
Đó chính là hiện tượng mây hình thấu kính, hay còn gọi là lenticular clouds trong tiếng Anh. Đây là một hiện tượng tự nhiên hiếm gặp, thường chỉ xuất hiện ở những nơi có địa hình đặc biệt. Đây là một trong những hiện tượng mây đẹp mắt và ấn tượng nhất mà thiên nhiên ban tặng cho chúng ta. Mỗi khi xuất hiện, mây thấu kính luôn thu hút mọi ánh nhìn bởi vẻ ngoài độc đáo và khác biệt hoàn toàn so với các loại mây thông thường. Mây thấu kính hình thành khi luồng không khí âm bị đẩy lên cao bởi các dãy núi hoặc địa hình cao lớn. Khi không khí gặp phải vật cản như núi, nó buộc phải di chuyển lên trên, tạo điều kiện lý tưởng cho sự hình thành của loại mây đặc biệt này. Khi không khí di chuyển qua đỉnh núi, nó bị làm lạnh và ngưng tụ thành mây, có dạng thấu kính hoặc hình oval xếp chồng lên nhau như những chiếc bánh kẹp khổng lồ. Đôi khi các lớp mây này còn xếp thành từng tầng, tạo nên một khung cảnh vô cùng ngoạn mục. Điều khiến mây thấu kính đặc biệt là hình dáng cực kỳ rõ nét. Các lớp mây thường xếp chồng lên nhau tạo nên một cảnh tượng vừa kỳ lạ vừa đẹp mắt. Nhìn từ xa, chúng như những chiếc đĩa bay đang lơ lửng, khiến nhiều người không khỏi liên tưởng đến các câu chuyện về UFO. Ở nhiều nơi trên thế giới, mây thấu kính còn bị nhầm lẫn với UFO, khiến không ít người tương nhầm là vật thể bay không xác định. Thậm chí, có những trường hợp người dân báo cáo đã nhìn thấy UFO, nhưng thực chất chỉ là mây thấu kính xuất hiện đúng lúc. Các nhiếp ảnh gia và những người yêu thiên văn học thường xuyên săn địa bay mây ở những vùng núi cao như dãy Alps, dãy Rocky hoặc Phan Xipang ở Việt Nam. Họ luôn mong chờ khoảnh khắc hiếm hoi khi mây thấu kính xuất hiện để ghi lại những bức ảnh tuyệt đẹp, lưu giữ vẻ đẹp kỳ diệu của thiên nhiên. Những bức ảnh mây thấu kính vào lúc bình minh hoặc hoàng hôn thực sự khiến ai cũng phải trầm trố. Ánh sáng mặt trời chiếu xuyên qua các lớp mây, tạo nên những gam màu rực rỡ và huyền ảo, làm cho cảnh vật trở nên lung linh hơn bao giờ hết. Hiện tượng này thường xuất hiện vào những ngày gió mạnh, đặc biệt khi trời tròng và không có nhiều mây khác che khuất. Gió mạnh giúp không khí di chuyển nhanh qua các dãy núi, tạo điều kiện lý tưởng cho mây thấu kính hình thành và tồn tại lâu hơn trên bầu trời. Độ cao và hình dạng của mây hoàn toàn phụ thuộc vào địa hình và điều kiện khí hậu tại mỗi khu vực. Ở mọi nơi, mây thấu kính lại mang một vẻ đẹp riêng, không nơi nào giống nơi nào, tạo nên sự đa dạng và hấp dẫn cho hiện tượng này. Khi xuất hiện nhiều, nó thường báo hiệu gió mạnh hoặc bão sắp đến. Đây cũng là một dấu hiệu để các nhà khí tượng học dự báo thời tiết, giúp người dân chuẩn bị trước cho những thay đổi bất thường của khí hậu. Dù mang lại cảm giác huyền bí, nhưng mây thấu kính hoàn toàn không nguy hiểm. Chúng chỉ là một hiện tượng tự nhiên bình thường, không gây ảnh hưởng xấu đến con người hay môi trường xung quanh. Nếu một ngày nào đó, bạn tình cờ nhìn thấy địa bay mây trên bầu trời, hãy nhớ ghi lại khoảnh khắc ấy và chia sẻ cùng mọi người. Biết đâu, bạn sẽ truyền cảm hứng cho ai đó yêu thích khám phá thiên nhiên và những điều kỳ diệu quanh ta. Bạn đã từng nghe về mây thấu kính chưa? Có lẽ sau khi xem video này, bạn sẽ nhận ra rằng thiên nhiên luôn ẩn chứa những điều bất ngờ và thú vị mà chúng ta chưa từng biết đến. Nếu chưa, hãy thử tìm hiểu và chiêm ngưỡng hiện tượng này qua video nhé. Đừng quên chia sẻ cảm nhận của bạn về những đám mây đặc biệt này, và biết đâu, một ngày nào đó bạn sẽ được tận mắt chứng kiến chúng trên bầu trời quê hương mình. Không thể nói đến các hiện tượng thiên nhiên kỳ lạ mà không nhắc đến cực quang phương Bắc hay Aurora Borealis, một trong những cảnh tượng ngoạn mục nhất trên bầu trời đêm vùng cực.